Cha mẹ vợ tôi gặp tai nạn giao thông và bị thương nặng. Còn vợ tôi thì háo hức ra ga đón người trong mộng của mình. Tôi gọi điện báo tin này. Nhưng cô ta lại hiểu lầm rằng người gặp nạn là ba mẹ tôi. Đó là ba mẹ anh, không phải ba mẹ tôi. Bị thương thì đưa đi viện, chết thì đem đi hỏa táng. Anh tìm tôi làm gì? Bác sĩ nói với tôi rằng tình trạng của hai ông bà rất nặng, cần phẫu thuật ngay lập tức. Nhưng chi phí phẫu thuật là một khoản không nhỏ. Nếu may mắn hai ông bà có thể ngồi xe lăn, còn nếu không chỉ có thể trở thành người thực vật. Tôi nói thật tình trạng hiện tại với Linh Chi. Cứ như vậy rồi, ký giấy từ bỏ điều trị cho họ đi. Dù sao họ cũng già rồi. Tôi nói với anh ta, anh dám lấy tiền nhà mình để phẫu thuật cho họ. Tôi nhất định sẽ ly hôn với anh. Tôi giả vờ buồn bã nói. Dù sao họ cũng là ba mẹ chúng ta. Chẳng lẽ không thể bỏ chút tiền cứu mạng họ sao? Hư, dù có cứu mạng rồi, hai ông bà tàn tật thì có ích gì? Chẳng lẽ anh còn mong tôi phải chăm sóc hai ông già bà lão đó sao? Dùng hết tiền rồi. Vậy khoản vay xe vay nhà thì sao? Sợ tôi không đồng ý. Linh Chi lại nói, chi phí sau này cho người tàn tật hoặc thực vật, anh không biết à? Họ đã già như vậy rồi. Còn cố làm gì? Để họ đến thế giới cực lạc không tốt hơn sao? Hả tất gì phải làm khổ nhau? Biết đâu, chúng ta còn kiếm được một khoản bồi thường lớn nữa. Sao cô có thể như vậy? Ba mẹ chúng ta đối xử tốt với cô như thế. Hai ông bà giờ nằm trên giường bệnh thật tội nghiệp. Chẳng lẽ cô không nên đến bệnh viện xem xét rồi quyết định sao? Lúc này Linh Chi đang đối mặt với người tình cũ, xa cách lâu ngày. Cô ta nào quan tâm đến những chuyện này. Anh bị thần kinh à? Ba mẹ anh gặp tai nạn thì liên quan gì đến tôi? Là tôi lái xe đâm họ à? Tôi không rảnh. Ban đầu, tôi định nói với cô ta rằng người gặp nạn là ba mẹ cô. Nhưng giờ cô ta lại tưởng đó là ba mẹ tôi. Dù là ai. Làm hậu bối sao có thể vô tình như vậy? Là cô tự chọn lấy đấy. Sau này đừng trách tôi. Hôm nay lẽ ra cô ta phải ở nhà cùng tôi kỷ niệm ngày cưới. Nhưng giờ đây lại tay cầm hoa tươi, tựa vào vai một người đàn ông khác, cười tươi như hoa. Hồi đó ba mẹ tôi từng muốn tôi chia tay với Linh Chi và đứa bé trong bụng cô ta. Họ cảm thấy gia đình cô ấy không đáng tin. Linh Chi đúng là một kẻ sống bám miễn cưỡng. Sống cùng nhau chỉ là một thảm họa. Cố gắng sống qua ngày. Sau này chắc chắn không có cuộc sống tốt. Nhưng tôi không tin, tôi luôn nghĩ rằng Linh Chi là bị ép buộc. Tôi còn ngây thơ, nghĩ rằng chỉ cần kết hôn là có thể cứu cô ấy khỏi gia đình khổ sở đó. Nhưng giờ tôi mới hiểu. Cả gia đình họ đều là một lũ giống nhau. Lúc đó họ mang tiền mồ hôi, công sức cả đời của cha mẹ tôi, cộng thêm tiền xính lẻ không góp được. Hóa ra là để đưa em trai của cô ta ra nước ngoài định cư. Khi tôi ký vào đơn từ bỏ việc điều trị, bệnh viện đã ngừng máy thở. Cha mẹ vợ tôi đã đi gặp bà nội ngay lập tức. Đứng trước cửa nhà xác, tôi lại gọi điện cho Linh Chi. Ba mẹ đã đi rồi. Em không về sao? Ít nhất cũng phải tiễn họ một đoạn đường cuối. Bệnh viện có gì hay đâu. Toàn là virus vào người chết. Thật là xui xẻo, cứ để anh tự lo tang lễ cho họ đi. Vì Linh Chi nói những lời tuyệt tình như vậy, tâm trạng tôi rất tệ. Tôi để thi thể của cha mẹ trong nhà xác, một mình đi ra ngoài thư giãn. Lúc này thì điện thoại của Linh Chi lại gọi đến. Chồng à, có chuyện này em muốn nói với anh. Tái Khôn trước đây học tiến sĩ y khoa ở nước ngoài. Lần này anh ấy về nước để làm nghiên cứu, nhưng thiếu mẫu thi thể. Anh có thể hiến thi thể của ba mẹ chúng ta cho anh ấy không? Em bị điên à? Chúng ta không thể bỏ tiền ra chữa bệnh cho cha mẹ, đã là bất hiếu rồi. Em lại còn muốn hiến thi thể của ba mẹ chúng ta đi. Để họ chết mà không còn nguyên vẹn. Dưới suối vàng, họ cũng không thể yên nghỉ. Em còn là người không? Em vì muốn lấy lòng một người đàn ông mà bỏ luôn cả cha mẹ sao? Thấy tôi không vui. Cô ấy vội vàng giải thích, ai mà lấy lòng đàn ông chứ? Em và Tái Khôn chỉ là bạn tốt thôi. Lần sau mà còn nói linh tinh em sẽ xé tọc miệng anh ra. Dù cho giữa chúng ta chẳng có gì, nhưng em không thể đem thi thể của ba mẹ ra làm trò đùa. Dù sao người cũng đã chết rồi, để thi thể làm gì nữa? Có thể sống lại sao? Hỏa táng chẳng phải cũng phải tốn tiền sao? Tang lễ cũng phải tốn tiền mà. Hơn nữa đây là việc làm tốt vì người khác đấy. Hai người già sống một đời tầm thường. Tôi đưa thi thể họ cho các tổ chức làm thí nghiệm khoa học. Cũng coi như họ đã đóng góp cho xã hội và khoa học. Cuối cùng cô ấy nói với tôi, dù sao người cũng đã chết rồi. Đây không phải là để bàn với anh, mà là để thông báo cho anh biết. Nếu anh không đồng ý vậy thì chúng ta ly hôn đi. Tôi không cần người chồng có tư tưởng thấp kém như anh, ích kỷ và tự lợi như anh. Linh Chi không phải là lần đầu tiên đòi ly hôn với tôi.
Trước đây dù có bất kỳ mâu thuẫn nào, cô ấy luôn dùng ly hôn để đe dọa tôi. Và tôi đã nghĩ rằng có thể thay đổi cô ấy. Nghĩ rằng một ngày nào đó, cô ấy sẽ hoàn toàn tập trung và sống tốt với tôi. Vì vậy tôi luôn nhường nhịn cô ấy. Lần nào cũng thỏa hiệp. Kết quả lại là cô ấy càng ngày càng quá đáng hơn. Nếu thật sự là cha mẹ tôi, dù có phải liều mạng tôi cũng không đồng ý. Nhưng bây giờ là cha mẹ của Linh Chi. Vì cô ấy rộng lượng như vậy, thì cứ để cô ấy muốn làm gì thì làm. Dù sao, cha mẹ cô ấy cũng chưa bao giờ đối xử tốt với tôi. Cứ như ma quái hút máu người khác. Chết đi cũng có chút đóng góp cho xã hội. Nghĩ vậy tôi đáp lại dứt khoát. Được, tôi đồng ý với em. Tôi đồng ý với em, vậy thôi. Bố mẹ vợ gặp tai nạn giao thông nghiêm trọng, còn cô ta thì hớn hở ra ga đón Bạch Nguyệt Quang của mình. Tôi gọi điện báo tin này. Cô lại tưởng người gặp nạn là bố mẹ tôi. Thậm chí còn định hiến xác của hai người. Cô điên rồi sao? Chúng ta không có tiền chữa bệnh cho bố mẹ đã là bất hiếu lắm rồi. Vậy mà cô còn muốn hiến thi thể của họ. Để họ chết không toàn thây. Dưới suối vàng làm sao yên ổn đây? Cô còn là người không? Dù gì người cũng đã chết rồi. Để lại thi thể có ích gì? Họ sống lại được sao? Hỏa táng không tốn tiền à? Tang lễ không tốn tiền sao? Hơn nữa đây là việc đại nghĩa cao đẹp mà. Hai ông bà cả đời tầm thường. Tôi đem thi thể họ hiến cho viện làm thí nghiệm khoa học. Xem như giúp họ đóng góp cho xã hội và y học. Nếu cô đã nói vậy thì tôi đồng ý. Thấy tôi đồng ý, Liễu Như Yên liền vui sướng hớn hở. Cô ta nói với tôi rằng giáo sư của Thái Khôn là chuyên gia y học nổi tiếng trong nước. Dự án nghiên cứu mới đây thiếu mẫu thí nghiệm. Giáo sư đang đau đầu, thế nên Thái Khôn mới nhờ chúng ta, chỉ cần hiến thi thể bố mẹ. Cả giới y học sẽ cảm ơn chúng ta. Tôi nghĩ Thái Khôn vừa mới về nước. Dù biết dự án thiếu mẫu thí nghiệm, cũng không đến lượt cô ta lo. Chắc chắn chỉ muốn dùng hai thi thể này lấy lòng giáo sư. Nực cười nhất là Liễu Như Yên. Cô ta thực sự hí hửng dâng thi thể bố mẹ mình. Được Bạch Nguyệt Quang thao túng, đến mức này cũng hết thuốc chữa, hiến thi thể cần 2 chữ ký của chúng ta. Bao giờ cô về? Ký rồi còn làm thủ tục. Lúc này Liễu Như Yên đâu nỡ rời khỏi Bạch Nguyệt Quang mà quay về ký tên. Liền nói, bây giờ tôi không rảnh. Thái Khôn mới về nước, tôi còn phải tiếp đãi. Cậu ta vừa uống rượu không thể lái xe. Tôi còn phải đưa cậu ta về nhà. Lúc này mà đi thì sao được. Cuối cùng cô ta bày cách. Thế này đi. Anh mang giấy đồng ý hiến xác đến quán bar. Đứng đợi ở cửa. Tí nữa gọi tôi xuống ký. Khi tôi mang giấy đến quán bar, do ánh sáng mờ mịt, Liễu Như Yên quả nhiên không kiên nhẫn xem kỹ nội dung. Liền ký ngay không chút do dự. Cuối cùng cô ta không quên dặn tôi, bên nhà em cứ làm một bộ gió cho bố mẹ đi. Chuyện tang lễ tôi sẽ không về. Thái Khôn mới về nước còn nhiều việc cần tôi lo. Đến lúc đó anh đốt chút giấy vàng mã thay tôi là được. Sau khi tôi lo liệu mọi chuyện ổn thỏa, cô ta cũng không về nhà nhìn một cái. Sau đó, chúng tôi nhận được 5 triệu tiền bồi thường từ Triệu Thế Phương. Theo lời cô ta nói, mỗi người một nửa. Sau đó tôi lập tức đề nghị ly hôn với cô ta. Chúng ta ly hôn đi. Cái gì? Bố mẹ anh đều mất rồi. Lúc này ly hôn thì có ích gì? Không ly hôn thì ít ra còn có bố mẹ em bên cạnh. Ly hôn rồi anh sẽ thực sự trở thành sói cô độc. Sao anh lại thành sói cô độc chứ? Dù sao bố mẹ em cũng đã được đưa vào phòng thí nghiệm theo yêu cầu của em để làm mẫu nghiên cứu rồi. Tôi chuẩn bị đón bố mẹ tôi về nhà. Cả nhà đoàn tụ hạnh phúc lắm. Cảm ơn em đã cho tôi 2,5 triệu tiền bồi thường. Coi như tiền công tôi lo hậu sự cho bố mẹ em. Em nói đúng mà. Mấy người già vô dụng. Chẳng thà kiếm chút tiền bồi thường, rồi quyên góp làm việc có ích cho xã hội. Nghe đến đây, Linh Chi hoàn toàn sững sờ. Một lúc lâu sau, giọng cô ta lại chuyển đến. Trần Nam, anh đang lừa tôi đúng không? Bố mẹ tôi sao có thể gặp chuyện được? Người bị tai nạn rõ ràng là bố mẹ anh mà. Bố mẹ tôi khác gì bố mẹ cô? Bố mẹ tôi phẫu thuật tốn tiền cũng được, không sao cả. Nhưng bố mẹ cô lại phải hiến xác làm thí nghiệm. Đến lượt cô thì lại không muốn. Linh Chi điên cuồng hét vào mặt tôi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Lúc chúng ta cưới nhau, chẳng phải bố mẹ cô đã nói sao? Con rể chính là nửa đứa con mà. Tôi gọi họ là bố mẹ, hợp lý và logic thôi. Đó cũng là lời cô nói. Tiền bồi thường của bố mẹ cô cũng được tính là tài sản chung của hai vợ chồng. Ly hôn rồi, chia tôi một nửa cũng chẳng sai. Linh đại tiểu thư à, xem khi nào có thời gian ký giấy ly hôn nhé. Tối hôm đó, cuối cùng Linh Chi cũng chịu về nhà. Đi cùng cô ta còn có Bạch Nguyệt Quang Thái Khôn của cô ta. Cô ta mắt đỏ ngầu túm lấy cổ áo tôi. Sao không nói sớm? Sao không cứu bố mẹ tôi? Tôi thấy anh cố tình mà. Chẳng phải đều do cô tự quyết định sao?
Lúc đó tôi khuyên kiểu gì cô cũng không nghe, bây giờ trách tôi thì muộn rồi. Tôi không biết. Tôi không biết đó là bố mẹ tôi mà. Hai ông bà dù bị thương rất nặng, nhưng chỉ cần phẫu thuật là chắc chắn giữ được mạng. Nghe nói khi bị tai nạn họ còn mê man gọi tên cô. Nhưng làm sao được đây? Khi đó cô quá bận rộn, phải ở bên người tình cũ từ nước ngoài trở về. Còn không chịu bỏ tiền chữa trị cho họ. Sau khi họ qua đời, cô còn ép tôi ký giấy đồng ý hiến tặng. Nghe xong Linh Chi gào khóc thảm thiết. Tôi thực sự rất thông cảm với cô ấy. Vì vậy tôi an ủi rằng sau khi hai bác mất, tôi đã thay cô tiễn họ đoạn đường cuối cùng. Nhưng cô không chịu, chê bệnh viện và người chết quá xui xẻo. Cuối cùng vẫn là tôi, người con rể mà họ không ưa đưa tiễn họ lần cuối. Cũng coi như thay cô báo hiếu rồi. Nghe đến đây, Linh Chi lại khóc nức nở thêm lần nữa. Tôi tiếp tục an ủi. Nghe nói sau khi hiến thi thể của ba mẹ cô đã được bảo quản, đang được trưng bày trong bảo tàng y học. Nếu cô muốn thăm họ lúc nào cũng có thể đến. Nghe xong Linh Chi không chịu nổi nữa, xông thẳng về phía tôi. Tôi lập tức đẩy cô ấy ngã xuống đất. Linh Chi, khi cô ép tôi bỏ điều trị, cô đã từng nghĩ đến ba mẹ cô chưa? Khi cô nói những lời cao thượng để ràng buộc tôi về mặt đạo đức, cô có nghĩ đến ba mẹ mình không? Cô cảm thấy đau lòng là bởi vì người chết chính là ba mẹ cô. Linh Chi tức giận đến mức ngất xỉu tại chỗ. Tôi và Thái Khôn đưa cô ấy vào bệnh viện. Sau khi cấp cứu, Linh Chi cuối cùng cũng tỉnh lại. Cô bắt đầu tìm kiếm tin tức về vụ tai nạn của ba mẹ mình. Nhìn những bức ảnh hiện trường thảm khốc, nước mắt cô rơi như mưa. Anh Trần, dù tình cảm giữa anh và Như Yên thế nào, anh cũng không nên lừa cô ấy như vậy. Dù gì đó cũng là ba mẹ của cô ấy. Tôi nói, anh bạn, bây giờ anh giả vờ cái gì chứ? Khi trước kéo Linh Chi đi vui vẻ với anh, chẳng phải thấy rất bình thường sao? Không phải anh ép cô ấy hiến thi thể ba mẹ mình sao? Dù hai người chỉ là bạn bình thường đi chăng nữa, ngay cả khi người xảy ra chuyện là ba mẹ tôi, biết tin bố mẹ chồng của Linh Chi gặp nạn, phản ứng đầu tiên không phải khuyên cô ấy về nhà, mà là kéo cô ấy đi chơi tiếp. Còn khuyên cô ấy hiến thi thể ba mẹ chồng để làm nhân tình cho anh nữa. Đó đều là do Linh Chi tự hỏi, cũng là cô ấy tự nguyện giúp tôi. Tôi đâu có khuyên cô ấy hiến xác đâu. Bây giờ anh có được mẫu vật nghiên cứu, tôi đã nhận được khoản bồi thường, lại không cần lo chuyện tổ chức tang lễ. Còn Linh Chi thì cũng đạt được điều cô ấy muốn. Ba bên đều có lợi, không phải rất hoàn hảo sao? Lời tôi vừa nói lại một lần nữa chạm vào nỗi đau của Linh Chi. Cô ấy đau khổ hét lên quát vào mặt tôi. Anh cút ngay cho tôi. Ánh mắt cô ấy nhìn tôi đầy căm hận. Anh muốn rũ bỏ tôi, cầm tiền mạng sống của ba mẹ tôi để mang bố mẹ anh sống sung sướng, đúng không? Đừng có mơ giữa ban ngày, tôi sẽ không tha cho anh đâu. Anh đã hại chết ba mẹ tôi. Tôi sẽ khiến anh sống không bằng chết. Tôi sẽ không bao giờ ly hôn đâu. Cả nhà anh chờ xuống địa ngục với tôi đi. Tôi hừ lạnh một tiếng, ném bản thỏa thuận ly hôn trước mặt cô ấy. Không phải cô cứ đòi ly hôn sao? Bây giờ lại bảo không muốn ly hôn. Tôi không phải đang đùa giỡn với cô đâu. Mau ký vào thỏa thuận đi. Chúng ta chia tay trong hòa bình, nếu không thì gặp nhau trên tòa. Bố mẹ vợ bị thương nặng, hắn lại nghĩ đó là bố mẹ tôi, thậm chí còn bảo tôi từ bỏ điều trị vì lòng nhân hậu. Tôi đành đồng ý. Đợi đến khi bố mẹ hắn qua đời, thi thể bị hiến tặng để làm thí nghiệm. 300 vạn tiền bồi thường mỗi người chia một nửa. Sau đó tôi còn đòi ly hôn. Sau khi biết người chết là bố mẹ mình, hắn lập tức báo cảnh sát, cáo buộc tôi hại bố mẹ hắn và cô ý hiến thi thể. Tôi đưa ra bản ghi âm và tin nhắn đã chuẩn bị sẵn. Linh Chi, đây là quyết định của chính cô. Sao có thể trách tôi được? Sau đó Linh Chi lại làm ầm lên, đòi tôi trả lại một nửa tiền bồi thường. Tôi mỉm cười, đưa ra đoạn ghi âm là câu nói tài sản vợ chồng chia đôi. Tài sản của tôi là tài sản chung, còn phần của cô thì sao? Linh Chi á khẩu không nói được lời nào. Hôm triển lãm mẫu vật từ thi thể bố mẹ vợ, tôi và Linh Chi được mời tham dự với tư cách thân nhân. Giáo sư cố vấn của Cố Tuyên Hằng nắm chặt tay tôi và Linh Chi, bày tỏ lòng biết ơn, nói rằng chúng tôi đã cống hiến vô tư cho khoa học. Tôi cảm thấy rất tự hào, nhưng Linh Chi khi thấy thi thể bố mẹ mình bị đông lạnh, rút hết nước cắt thành từng lát. Hắn gần như phát điên. Sau đó em trai Linh Chi từ nước ngoài về, lấy hết tiền của hắn. Ánh trăng sáng của hắn cũng biến mất khỏi đời hắn. Hắn bất lực đến tìm tôi. Khi thấy gia đình tôi sống hòa thuận hạnh phúc, nước mắt hắn rơi ngay lập tức. Hắn thậm chí quỳ xuống trước mặt tôi cầu xin. Anh ơi, em sai rồi. Đến giờ em mới nhận ra anh mới là người tốt nhất với em. Anh tha thứ cho em được không? Em hứa sẽ hiếu thảo với bố mẹ anh. Em sẽ yêu anh thật nhiều. Em sẽ không nghĩ về ai khác nữa. Giờ em đường cùng rồi, ngay cả chỗ ở cũng không có. Nếu cả anh cũng không cần em, thì em thật sự không sống nổi nữa. Linh Chi, trên đời này không phải lỗi nào cũng được tha thứ. Những việc em đã làm đã rút cạn mọi tình cảm anh dành cho em. Giờ anh chỉ muốn rời xa em.
Mau ký vào giấy ly hôn đi. Hết.